số quán phở mọc lên tại Hàn Quốc rất nhiều với đủ các hình thức như nhà hàng, quán nhỏ hay cả bán trên xe tải ở vỉa hè. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để ý một chút, có thể thấy rằng người Hàn Quốc rất thích các món ăn Việt Nam, đặc biệt là món phở. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Món phở và các quán phở với những cái tên rất Việt Nam cũng liên tục xuất hiện trong các bộ phim Hàn Quốc. Không chỉ các sao Hàn, nhiều người dân xứ sở kim chi cũng rất thích ăn phở. Bằng chứng là đã có rất nhiều quán phở được mở tại Hàn nói chung và tại Seoul nói riêng. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chỉ đếm sơ sơ vài quán phở nổi tiếng ở Seoul thôi cũng thấy món phở được ưa chuộng thế nào rồi. Vào thăm chỉ mới đây thôi, khi Ro, BLACKKINK đăng ảnh đi ăn phở, các fan lại sốt sình sình và ngay lập tức, địa chỉ quán phở đã được tìm ra, đó chính là quán mang tên. Vào thăm cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là một quán phở được bán trên chiếc xe tải con, chủ yếu vào buổi tối và đêm ở khu vực Hongdae thuộc Seoul, Hàn Quốc. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù vậy nhưng phở ở đây nhìn vẫn rất bắt mắt và có lẽ phải ngon lắm thì mới khiến Ro thích thú đến vậy. Địa chỉ: quán trên xe tải, vỉa hè khu vực Hongdae, Seoul. Phở 36ST. Quán phở 36ST giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel này nằm ngay tại khu phố Hongdae Samut, thuộc trung tâm Seoul. Không gian quán được thiết kế đậm chất Hội An. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phần trang trí, màu sắc hay bàn ghế và cả chén bát, y tách, kệ để đồ cũng mang đậm phong cách Việt. Phở 36ST phục vụ món ăn chính là phở, với những miếng thịt bò được thái bản lớn, mềm, đi cùng nước dùng ngọt, thơm đậm mùi xương. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, quán còn bán một số món khác như bún xào, bún thịt nướng, cơm gà hay bún giò chả. Địa chỉ: 56, Yeonma, Ro 7, Yu, Mako, Gu, Seoul. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phở. Quán phở này được rất nhiều người biết đến bởi từng xuất hiện trong bộ phim Chị đẹp mua cơm ngon cho tôi. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phở ở đây thể hiện rất rõ nét đặc trưng của món ăn của Việt Nam. Tô phở đầy đặn với bánh, thịt, chanh, rau mùi, hành tây, trông vô cùng hấp dẫn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cùng với đó là rất nhiều món ăn Việt khác cũng nhận được sự yêu thích không kém như nem rán, gỏi cuốn, cơm chiên, bánh cua chiên. Địa chỉ: tầng 1, 28 CO, Ro 13, Yu, Mako, Gu, Seoul. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. M6 Phở, lại một quán phở nữa làm mưa làm gió bởi sự xuất hiện trong bộ phim Beauty Inside của Hàn Quốc. Đó chính là quán phở có tên M. Phở ở đây có nhiều loại, được bán với các mức giá là 9.000, 11.000 và 12.000 won, tương đương với 185k, 225k và 245k tiền Việt. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh phở là món được phần đông mọi người yêu thích, quán còn bán một số món Việt quen thuộc khác như nem rán, ăn kèm bún, cơm rang, bánh xèo. Địa chỉ: 6 đến 20 Yong, Ro 12, Yo, An Cheo, Yongno, Gu, Seoul. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Little KK Phở. Đây cũng là một quán phở nổi tiếng cạnh tranh với rất nhiều hàng phở tại Seoul. Ở đây, món phở đã được các đầu bếp biến tấu đi một chút để phù hợp hơn với người dân bản địa. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Quán chỉ có 20 chỗ ngồi và thường xuyên rơi vào cảnh kín chỗ, khách xếp hàng ngoài cửa. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Bên cạnh phở, Little Kaka Phở còn phục vụ cả món bún chả địa chỉ 7 Ma, Ra Yo, Hajeong, Yong, Mako, Gu, Seoul. Lễ hội tuy không hẳn là một quán chuyên bán phở nhưng món phở cũng được nhiều người Hàn lựa chọn khi đến quán lễ hội. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết đến là một quán ăn Việt Nam nằm trong khu phố Itaewon sang trọng, lễ hội cũng từng được nhắc đến nhiều bởi sự xuất hiện của vợ chồng Biren và Kim Tae-hee. Trong rất nhiều món Việt được bán tại đây, phở là một trong những món gây ấn tượng nhất và cũng được rất nhiều người lựa chọn dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nơi này còn gây ấn tượng đặc biệt bởi không gian mang đậm chất Việt Nam địa chỉ 261-9 Yeongsangu, Itaewon, Seoul. Nguồn: Naver, Instagram, Osen, BANGTANTV, BLACKINK. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông.